Đứa con mà Triệu Lệ Dĩnh sinh ra không phải là con của Phùng Thiệu Phong sao? Ly hôn là do sự không chung thủy của cả hai bên. Ngành công nghiệp giải trí rất sôi động trong những năm gần đây. Trước đây, người nổi tiếng thường không công khai chuyện tình cảm, hôn nhân hay việc sinh con. Bởi vì một khi thông tin này được công bố, nhiều người hâm mộ sẽ ngừng theo dõi họ. Điều này sẽ ảnh hưởng đến sự nghiệp của họ. Nhưng trong những năm gần đây, những ngôi sao này dường như ít quan tâm hơn, thậm chí thỉnh thoảng còn công bố tin tức về tình yêu, hôn nhân và sinh con. Hai ngôi sao hàng đầu mà hai chị em nhắc đến ngày hôm nay chính là Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Không ai trên Internet đoán được. Cuối cùng hai người đã kết hôn. Triệu Lệ Dĩnh bước chân vào làng giải trí từ rất sớm nhưng ít người chú ý đến cô. Cô ấy đã đạt được thành quả như ngày hôm nay. Vì đóng vai trò quan trọng trong phim nên hình ảnh của Triệu Lệ Dĩnh cũng được mọi người chú ý. Ngoài ra, cô ấy còn có kỹ năng diễn xuất tuyệt vời và rất xinh đẹp nên mọi người sẽ tự nhiên nhớ đến cô ấy. Triệu Lệ Dĩnh đã đi đến được thành công như ngày hôm nay bằng chính sức lực của mình. Trước đó, hai chị em đã phát hiện ra Triệu Lệ Dĩnh khi cùng xem bộ phim truyền hình The Golden Wedding. Lúc đó tôi thấy Triệu Lệ Dĩnh khá xinh đẹp. Nhưng không ngờ sau này cô ấy lại trở nên nổi bật như vậy trong giới điện ảnh. Bộ phim Hoa Thiên Cốt cũng là bộ phim điện ảnh thực sự đã đưa Triệu Lệ Dĩnh trở nên nổi tiếng. Triệu Lệ Dĩnh luôn có mục tiêu và định hướng rất rõ ràng trong ngành giải trí. Cô biết rằng chỉ bằng cách mang lại những tác phẩm tốt đẹp cho mọi người, cô mới có thể nhận được sự công nhận từ khán giả. Đạo diễn đã giao cho cô vai diễn này vì ông đã... Mặc dù trong ngành giải trí có rất nhiều sao nữ xinh đẹp nhưng lại có rất ít sao nữ vừa xinh đẹp vừa diễn xuất giỏi. Sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh trong ngành giải trí đang tiến triển thuận lợi. Nhưng chuyện tình cảm của cô có vẻ không được suôn sẻ như vậy. Nhiều người đã rất ngạc nhiên khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng nhau lên tiếng chính thức. Tôi biết Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong kết hôn vì họ đóng chung phim truyền hình Minh Lan truyện. Khi họ quay bộ phim này, hai người đã ở bên nhau rồi. Phùng Thiệu Phong cũng là một diễn viên xuất sắc. Khi đóng chung phim truyền hình Cung đấu với Dương Mịch, anh cũng được rất nhiều người yêu mến. Tuy nhiên, có lẽ vì tính cách rất khiêm tốn nên bà ít khi xuất hiện trước khán giả và đóng rất ít phim. Tuy nhiên, có rất nhiều vụ bê bối liên quan đến ông. Những người bạn gái mà anh ấy nhắc đến trước đó đều xinh đẹp hơn nhau nên cư dân mạng đã rất phấn khích khi tin tức anh kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh được lan truyền. Một số cư dân mạng cho biết trước đây họ không thích Phùng Thiệu Phong bất kể họ nhìn anh thế nào, nhưng sau khi anh tuyên bố hẹn hò với Triệu Lệ Dĩnh, họ lại không thích anh bất kể họ nhìn anh thế nào. Mọi người vẫn đang chờ đợi tin tức về đám cưới của họ. Sau đó, Triệu Lệ Dĩnh sinh thêm hai người con nữa. Có thể nói hai người kết hôn vì có thai. Hai người kết hôn và có con, nghĩ rằng cuộc sống sau này của họ sẽ hạnh phúc hơn, nhưng rồi thông tin xuất hiện trên Internet. Đứa con do Triệu Lệ Dĩnh sinh ra không phải là con của Phùng Thiệu Phong. Phùng Thiệu Phong kết hôn với Triệu Lệ Dĩnh ở tuổi 40, nhưng cuộc hôn nhân kéo dài 3 năm của họ đã kết thúc trong sự bối rối. Từ nửa cuối năm 2017, Triệu Lệ Dĩnh được mệnh danh là người nghiện cơm. Anh ấy xuất hiện trên trang tìm kiếm nóng vài ngày một lần và thỉnh thoảng được phát hiện và chụp ảnh. Nhưng hầu như lần nào cô cũng xuất hiện trên báo chí cùng một nam tài tử, quý ông của làng giải trí Phùng Thiệu Phong. Không cần phải đoán khi có tin tức về những người nổi tiếng nam và nữ bị chụp ảnh khi đi du lịch, rất có thể họ đang trong một mối quan hệ. Cùng nhau đi bộ, cùng nhau về khách sạn, cùng nhau ăn uống, nắm tay nhau đi mua sắm. Tin tức về sự việc này đã được đưa tin thường xuyên, nhưng hai đảng chính chưa bao giờ phản hồi trực tiếp. Triệu Lệ Dĩnh cũng đã tức giận chỉ trích một số tài khoản tiếp thị truyền thông. Nhưng không lâu sau khi phủ nhận mối quan hệ, cả hai bất ngờ thông báo tin chấn động rằng họ đã đăng ký kết hôn. Sự việc mang thai và sinh con giống hệt nhau sau đó đã biến cặp đôi mới cưới thành cặp đôi dối trá trong mắt cư dân mạng,
Danh tiếng của họ, tình cảm và hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong từng bị cáo buộc che giấu sự thật, cặp đôi mới cưới trở thành mục tiêu chỉ trích của dư luận. 01. Giữ tâm trí tập trung và bạn sẽ đến cùng mục đích thông qua nhiều con đường khác nhau. Năm 2008 là năm Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong gặp nhau lần đầu tiên. Nhưng vào thời điểm đó, địa vị của họ rất khác nhau và thực sự không có mối liên hệ rõ ràng nào giữa họ khi nói đến giao tiếp xã hội. Trong một bộ phim truyền hình, Phùng Thiệu Phong và Hoắc Tư Yến đóng vai một cặp đôi. Còn Triệu Lệ Dĩnh chỉ là một vai phụ với vài cảnh quay ngắn trong phim. Vào thời điểm đó, có lẽ không ai trong số họ nghĩ rằng họ sẽ kết hôn với nhau sau 10 năm nữa. Nguồn gốc quyết định số phận. Và cũng có nghĩa là con đường bạn đi sẽ khác nhau. Phùng Thiệu Phong sinh ra ở Thượng Hải. Bố mẹ anh đều có trình độ học vấn cao và yêu thích văn học và nghệ thuật. Chịu ảnh hưởng từ mẹ, Phùng Thiệu Phong cũng thích văn học và nghệ thuật. Gia đình đã cố tình bồi dưỡng anh. Và anh đã trở thành trụ cột văn học và nghệ thuật của trường ngay từ khi còn đi học. Ông theo học tại Học viện Hí kịch Thượng Hải và được đào tạo chuyên nghiệp. Triệu Lệ Dĩnh thì khác. Câu chuyện của cô ấy có chút hương vị của Việt con xấu xí. Lớn lên ở một vùng nông thôn ở Hà Bắc, nguồn thu nhập chính của gia đình là làm nông. Triệu Lệ Dĩnh cũng từng làm rất nhiều công việc đồng áng với ông bà khi còn nhỏ. Sau này, khi gia đình có TV, cô được xem những nữ diễn viên xinh đẹp trên TV và bắt đầu mơ ước được học diễn xuất. Nhưng thực tế lại rất tàn khốc, điều kiện gia đình không cho phép cô theo đuổi sự nghiệp nghệ thuật. Trong cơn tuyệt vọng, bước vào xã hội để bắt đầu lao động chân tay. Tình cờ cô tham gia một chương trình tài năng và gặp đạo diễn Phùng Tiểu Cương. Với danh hiệu Phùng cô nương, cuối cùng cô cũng chen chân vào giới giải trí. Phùng Thiệu Phong đóng vai chính trong bộ phim đầu tay và sự nghiệp của anh rất tươi sáng và suôn sẻ. Khi hai người mới gặp nhau, sự nghiệp diễn xuất của Phùng Thiệu Phong đã thành công, trong khi Triệu Lệ Dĩnh vẫn là một diễn viên phụ vô danh. Lần thứ hai gặp lại, Phùng Thiệu Phong vẫn là nam chính. Còn Triệu Lệ Dĩnh chỉ là nhân vật phụ có ít lời thoại. Đến năm 2011, bộ phim truyền hình du hành thời gian thời nhà Thanh về Hoàng cung, với sự tham gia của Phùng Thiệu Phong và Dương Mịch đã tạo nên một cơn sốt. Phùng Thiệu Phong và Dương Mịch cũng liên tiếp vướng vào scandal vì bộ phim này, và chuyện gây tình cảm Phùng Mịch Lệ cũng được đồn đoán rộng rãi. Vào thời điểm đó, Tiến với vai diễn Thanh Nhi trong Tân Hoa Thành Công Chúa. Năm sau, cô đóng vai chính trong bộ phim Chị Em Epelis Lock hớt dây. Đây là lần thứ tư họ gặp nhau trong một vở kịch. Vào thời điểm đó, Phùng Thiệu Phong đang hẹn hò với một nữ diễn viên khác và đang ở đỉnh cao danh vọng. Tuy nhiên, Triệu Lệ Dĩnh đã vướng vào tranh cãi khi cô bị cư dân mạng chỉ trích vì phát ngôn của mình. Cứ như vậy, một người thay đổi mấy cô bạn gái trong lúc quay phim. Một người thì giống như trong nhật ký thăng chức của Yulala, chật vật trong ngành giải trí, chịu nhiều đau khổ. Trong thời gian im lặng, cuối cùng cả hai đã chính thức gặp nhau trong bộ phim Tây Du Ký, Nữ Vương Quốc vào năm 2016. Giống như Nữ Vương Quốc và Đường Tam Tạng, hai người đã tìm hiểu nhau và những tín hiệu tình yêu sắp được phát ra. Những khoảng thời gian vui vẻ. Trong quá trình quay phim, họ đã chuyển từ người xa lạ thành bạn bè thân thiết sau khi dành nhiều thời gian bên nhau. Trong lúc chờ quay phim, Phùng Thiệu Phong luôn cười trêu chọc Lý Dĩnh, hai người thường xuyên chơi đùa. Đùa giỡn. Khi Phùng Thiệu Phong ở bên Triệu Lệ Dĩnh, anh không còn là một người đàn ông trưởng thành ở độ tuổi 40 nữa mà giống như một chàng trai trẻ. Sau khi bộ phim kết thúc, họ ngay lập tức hợp tác trong bộ phim truyền hình ăn khách Minh Lan truyện. Quá trình quay bộ phim này mất nhiều thời gian, và với tư cách là nam và nữ chính, họ có nhiều thời gian ở bên nhau. Đây là thời điểm tốt để mối quan hệ của họ trở nên nồng nhiệt hơn. Những ai đã xem bộ phim truyền hình này hẳn có ấn tượng rằng cặp đôi do hai người đóng trong phim rất quyến rũ, tự nhiên và ngọt ngào. Tôi nghĩ rằng việc miêu tả quá hạn hẹp.
Đặc điểm lớn nhất của Ly Yên là sự ngây thơ và nhanh nhẹn, mang lại cảm giác rất đẹp. Cũng từ thời điểm đó, ngày càng có nhiều bản tin đưa tin về những buổi tụ tập riêng tư và ăn tối cùng nhau. Chuyện tình cảm gần như đã xong. Nhưng họ không bao giờ thừa nhận điều đó. Vào thời điểm đó, Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành người dẫn đầu trong số các nữ diễn viên hậu thập niên 80 với các bộ phim truyền hình ăn khách như Hoa Thiên Cốt Y và Sở Kiều Truyện. Những thuật ngữ như tận tụy, người làm việc kiểu mẫu và nữ anh hùng đã trở thành tính cách của bà. Danh tiếng của Phùng Thiệu Phong đã giảm sút vì nhiều chuyện tình cảm và bê bối của anh. Có lẽ vì sự nghiệp, hoặc có thể họ không muốn cuộc sống riêng tư bị phơi bày nên đã không lên tiếng giải thích trong một thời gian dài. Vậy nếu không có xác nhận thì sao? Mối quan hệ của họ không thể nào che giấu được. Dĩnh, Phùng Thiệu Phong đã đi hàng ngàn dặm để cùng cô ăn mừng. Trong các chương trình khác, Phùng Thiệu Phong đã bí mật hỏi người khác về yêu cầu của những đính hôn, mọi thứ đều hiển nhiên. Ngày 16 tháng 10 năm 2018 là sinh nhật lần thứ 31 của Triệu Lệ Dĩnh. Hai người bấy lâu nay vẫn giữ im lặng, đột nhiên tung ra động thái lớn, họ trực tiếp tuyên bố tin vui kết hôn. Cả hai bên đều công bố thông tin vào đúng thời điểm sinh nhật của nhau. Với đầy đủ chi tiết và sự ngọt ngào tràn ngập trên màn hình. Sau khi trải qua nhiều mối tình thất bại, cuối cùng Phùng Thiệu Phong cũng tìm được bến đỗ cho mình khi đã bước sang tuổi 40. Vào tháng thứ 5 sau khi kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh đã sinh một bé trai. Có một thời gian, tin tức về kết hôn và có con lan truyền khắp Internet. Nhưng họ vẫn bỏ qua và sống cuộc sống ngọt ngào của mình một cách kín đáo. Mời trong chương trình The Happy Camp. Anh đã đùa rằng hãy khóa nó lại. Trong thời gian Triệu Lệ Dĩnh hồi phục sau sinh, Phùng Thiệu Phong là người duy nhất xuất hiện trên màn ảnh, nhưng dù đi đâu, anh cũng luôn nghĩ đến vợ con ở nhà. Vì vô tình nói nhầm biệt danh của con trai trong chương trình, Phùng Thiệu Phong đã nhanh chóng gọi điện cho vợ để hỏi xem anh có thể nói lại được không. Mặc dù trông anh ấy cao lớn và khỏe mạnh nhưng thực chất anh ấy là một người tinh tế và dịu dàng. Phùng Thiệu Phong đã suy sụp và khóc sau khi trở về nhà vì tâm trạng không tốt trong quá trình quay phim, và cách an ủi của Triệu Lệ Dĩnh rất đặc biệt. Vợ tôi chỉ đứng đó lặng lẽ nhìn tôi khóc. Khi tôi khóc xong, cô ấy bảo tôi đi xem đứa trẻ. Ngay khi nhìn thấy đứa trẻ, tôi cảm thấy khỏe hơn ngay lập tức. Chỉ cần nhìn thái độ của họ đối với mọi việc là thấy tính cách của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu. Một người thì nóng tính và cảm xúc. Người kia thì điềm tĩnh và lý trí. Sự kết hợp này có những ưu điểm riêng, nhưng cũng có nhiều điểm cần phải điều chỉnh. 03 Trở về biển người. Mỗi người về núi biển của mình. Triệu Lệ Dĩnh từng trả lời câu hỏi trắc nghiệm trong một chương trình phỏng vấn, bạn sẽ làm gì nếu bạn trai lừa dối bạn? Trong số nhiều lựa chọn, cô ấy đã đưa ra câu trả lời mà không do dự. Giải tán ngay lập tức. Vào cuối năm 2019, Phùng Thiệu Phong bị dư luận xôn xao vì tin tức lừa dối bạn gái nổi tiếng trên mạng. Mặc dù anh đã nhanh chóng lên tiếng bác bỏ tin đồn và chứng minh mình vô tội, nhưng tin tức về ly hôn và suy sụp cảm xúc bắt đầu xuất hiện. Mặc dù không tìm thấy bằng chứng thuyết phục nào, nhưng cảm giác kỳ lạ đã lan rộng. 21, Phùng Thiệu Phong vẫn đang kiện truyền thông vì tung tin đồn ly hôn. Nhưng một tháng sau, đột ngột như khi họ tuyên bố kết hôn, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã tuyên bố ly hôn thông qua tài khoản trên studio của họ. Vụ ly hôn cuối cùng đã được giải quyết. Nhưng nhiều tin đồn về sự thật đằng sau vụ ly hôn này vẫn đang lan truyền. Dù sao thì cặp đôi tình tứ trên màn ảnh truyền hình cuối cùng cũng rời xa vẻ đẹp trong phim. Việc kết thúc cuộc chia tay thực sự đáng tiếc, nhưng cũng là điều không thể tránh khỏi. Không giống như Phùng Thiệu Phong, Triệu Lệ Dĩnh đã vượt qua được rất nhiều khó khăn. Cô đã trải qua rất nhiều khó khăn để đạt được vị trí hiện tại, nhưng cô không dám lơ là hay chểnh mảng. Cô đã từng bị chế giễu và khinh thường ngay cả khi nói giọng địa phương. Và giờ đây cô đã quen với sự thất thường của bản chất con người. Vậy cô ấy quá lý trí. Phùng Thiệu Phong lớn lên trong một gia đình khá giả.
Nên đương nhiên anh khó có thể hiểu được một số điều mà mình chưa từng trải qua. Đối mặt với người vợ như tảng băng trôi, anh ta có thể không hiểu nổi. Định nghĩa về tình yêu có nhiều ý nghĩa khác nhau trong trái tim mỗi người. Việc điều trị tiếp theo không còn quan trọng nữa, như họ đã nói trong tuyên bố ly hôn, cuộc sống còn dài. Quá khứ thì tốt đẹp, và tôi hy vọng tương lai sẽ tốt đẹp hơn. Sau khi ly hôn, mỗi người đều sống cuộc sống riêng, bận rộn với sự nghiệp riêng và có lẽ vẫn giữ liên lạc riêng tư vì con cái. Triệu Lệ Dĩnh trở lại cuộc sống độc thân và trở nên nữ tính hơn sau khi trải qua đủ mọi chuyện trong cuộc sống. Tuy nhiên, khi Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh bắt đầu hẹn hò trực tuyến, mọi chuyện dần dần phai nhạt. Không ngờ. Hơn nữa, về lý do ly hôn. Có thông tin cho rằng một trong hai người đã ngoại tình trong thời gian chung sống nên họ đã ly hôn. Tất nhiên, một số người nói rằng đó là vì họ hiếm khi gặp nhau. Nhưng tôi nghĩ bất kể lý do ly hôn của họ là gì thì đó cũng là vấn đề riêng tư của họ. Cư dân mạng đang chú ý đến tác phẩm của họ và mong đợi họ mang đến nhiều tác phẩm hơn.